Trong một căn nhà nhỏ ở California, một cựu binh Mỹ ngồi lặng lẽ trước khung cửa sổ. Trên tường treo đầy những huân chương từng nhuốm mùi khói lửa chiến tranh Việt Nam, nhưng căn phòng lại tĩnh mịch đến lạ. Không tiếng trẻ con ríu rít, không bóng dáng người thân ra vào. Ở tuổi 78, Gary Ban tin rằng mình đã đi gần hết cuộc đời mà không có nổi một đứa con. Ông từng sống sót qua đạn bom, từng nhìn đồng đội gục ngã nơi chiến trường, nhưng lại không thể có được niềm hạnh phúc giản dị mà nhiều người coi là lẽ tự nhiên, một mái ấm có tiếng gọi cha. Nỗi cô đơn bám lấy ông như một cái bóng. Càng về già, Gary càng cảm nhận sự trống rỗng đang gặm nhấm trái tim. Nhiều đêm ông giật mình tỉnh giấc, mơ thấy những đồng đội cũ đã nằm lại ở Đà Nẵng, Quảng Trị. Những ký ức chiến tranh ám ảnh trở lại, tiếng bom dội xuống làng quê Việt Nam, ánh sáng chói lòa của pháo sáng rạch nát màn đêm. Gary thở dài. Ông đã sống sót, trở về, nhưng để làm gì? Để già đi trong một căn phòng tĩnh lặng, với ký ức thay vì gia đình. Vào một buổi chiều mùa thu, chuông điện thoại reo. Giọng một người phụ nữ vang lên. Xin lỗi, tôi có thể làm phiền ông một chút không? Tôi tên là Olivia, tôi tin rằng ông chính là cha ruột của tôi. Liệu ông có sẵn lòng làm xét nghiệm DNA không? Câu nói ấy như một nhát dao xuyên thẳng vào sự im lặng của ông. Gary sững người, không tin vào tai mình. Hơn nửa thế kỷ qua, ông luôn nghĩ mình không thể có con. Thế mà giờ đây, một người xa lạ gọi đến, khẳng định ông là cha. Ông nắm chặt ống nghe, tay run run. Trong đầu hiện lên hàng loạt câu hỏi. Đây có phải trò đùa, một sự nhầm lẫn, hay là một bí mật mà ông chưa bao giờ biết? Đêm hôm đó, những mảnh ký ức mờ nhạt từ năm 1966 trở lại. Thời điểm ông đang phục vụ ở Việt Nam, có những ngày phép ngắn ngủi được rời chiến trường. Ông đã đến Philippines, nơi phồn hoa và yên bình hơn so với khói lửa đất Việt. Ở đó, ông gặp một cô gái trẻ. Họ từng có những buổi tối đi dạo dưới ánh đèn Manila, cười nói bên ly rượu nhẹ. Nhưng chiến tranh không cho phép kéo dài. Gary đã quay lại chiến trường, để rồi mất liên lạc mãi mãi. Ông chưa từng nghĩ rằng mối tình thoáng qua ấy có thể để lại dấu vết trong cuộc đời mình. Và giờ đây, ở tuổi gần đất xa trời, một giọng nói từ bên kia đầu dây khơi lại tất cả. Olivia, người phụ nữ ấy, nói bằng sự chân thành không thể phủ nhận. Tôi đã tìm cha mình từ khi mới 10 tuổi. Tôi tin rằng ông chính là người mà tôi đi tìm suốt cả đời. Gary khép mắt lắng nghe, trong lòng trào dâng cảm xúc lạ lùng. Một nỗi sợ hãi mơ hồ, xen lẫn một tia hy vọng bé nhỏ. Liệu ông có thật sự đã bỏ lỡ cả một cuộc đời của một đứa con gái? Liệu ở đâu đó, ông có những giọt máu của mình đang trưởng thành, đang sống mà ông không hề hay biết? Khoảnh khắc ấy, Gary cảm nhận rõ ràng, cuộc đời ông sắp thay đổi. Câu chuyện này sẽ không chỉ đơn thuần là về một cựu binh già và một cuộc gọi bất ngờ. Đây là hành trình đưa ta ngược về khói lửa chiến tranh Việt Nam, đến những ngõ ngách đầy bí mật ở Philippines, và rồi khép lại bằng một phép màu đoàn tụ sau hơn nửa thế kỷ xa cách. Hãy cùng chúng tôi theo dõi đến cuối, để cùng chứng kiến hành trình kỳ diệu của một người lính tưởng như cả đời cô độc, bỗng một ngày có cả đàn cháu chắt. Và nếu câu chuyện này chạm đến trái tim bạn, xin hãy chia sẻ cảm nhận bên dưới phần bình luận. Năm 1966, miền Trung Việt Nam đỏ lửa. Những ngày tháng ấy, chiến tranh lan ra khắp nơi, từ những cánh đồng Quảng Trị đến bờ biển Đà Nẵng. Bầu trời luôn rền vang tiếng phản lực cơ, từng loạt bom dội xuống, xé toạc không gian. Người dân trong làng chạy vội vào hầm tránh đạn, tiếng khóc trẻ con lẫn trong âm thanh bom nổ, khói súng. Giữa khung cảnh ấy, Gary Ban, một thủy thủ trẻ của Hải quân Hoa Kỳ, đặt chân xuống cảng Đà Nẵng. Ông mới 27 tuổi, đôi mắt xanh ánh lên sự háo hức của tuổi trẻ, nhưng cũng phảng phất nỗi sợ hãi khi chứng kiến khung cảnh tan hoang trước mắt. Gary và đơn vị được giao nhiệm vụ vận chuyển hậu cần bảo vệ luồng hàng hải, hỗ trợ cho các chiến dịch dọc bờ biển miền Trung. Mỗi ngày của Gary trôi qua trong âm thanh hỗn loạn. Ban ngày, ông cùng đồng đội bốc dỡ hàng từ tàu chiến, vận chuyển đạn dược, lương thực vào bờ. Ban đêm, họ thay nhau trực gác, mắt dõi theo màn đêm chỉ trực lóe sáng bởi hỏa tiễn. Có những đêm, pháo kích bất ngờ từ phía bờ làm cả đơn vị hoảng loạn. Đồng đội của Gary, những chàng trai mới ngoài đôi mươi, có người ngã xuống chỉ sau một trận tấn công chớp nhoáng. Gary từng viết trong nhật ký của mình, chiến trường Việt Nam không giống bất kỳ nơi nào tôi từng đi qua. Ở đây, sự sống và cái chết chỉ cách nhau một hơi thở. Mỗi buổi sáng thức dậy, tôi không biết mình có còn sống đến ngày mai hay không. Thế nhưng, giữa bom đạn, Gary vẫn giữ trong tim một khát khao, được trở về nguyên vẹn. Đôi khi, ông nhìn thấy những đứa trẻ Việt Nam gầy gò chạy dọc theo xe quân sự, chìa tay xin kẹo,
Khoảnh khắc đó khiến ông lặng người. Ông nhận ra, dù chiến tranh khốc liệt, nhưng ánh mắt trẻ thơ ấy vẫn sáng lên niềm hy vọng. Sau gần 1 năm ròng rã, Gary được đơn vị cho nghỉ phép ngắn ngày. Thay vì trở về Mỹ, ông chọn bay sang Philippines, nơi nhiều binh lính Mỹ tìm đến để thoát khỏi khói lửa, tìm chút bình yên tạm bợ. Manila mang một vẻ đẹp trái ngược với những gì Gary vừa rời bỏ ở Việt Nam. Nếu Đà Nẵng đầy khói lửa, tiếng nổ đinh tai, thì thủ đô Philippines lại lung linh ánh đèn, ồn ào nhưng hiền hòa. Đường phố tấp nập xe jeepney rực rỡ sắc màu, người dân mưu sinh bằng những gánh hàng rong, trẻ nhỏ chạy đùa quanh các ngõ hẹp. Với Gary, tất cả đều mới mẻ, như một thế giới khác hẳn sau những ngày dài căng thẳng nơi chiến trường. Ông chỉ có vài ngày nghỉ phép ngắn ngủi, nhưng Manila đã mang đến cảm giác được sống như một con người bình thường. Buổi tối, khi ngồi trong quán cà phê nhỏ gần vịnh Manila, Gary gặp Philavina. Cô gái Philippines còn rất trẻ, dáng người mảnh khảnh, đôi mắt sâu lấp lánh ánh sáng của sự hiền hậu. Ban đầu chỉ là một cuộc trò chuyện xã giao, nhưng rồi họ dần tìm thấy ở nhau sự đồng cảm kỳ lạ. Philavina tò mò hỏi Gary về cuộc sống của một thủy thủ Mỹ nơi chiến trường Việt Nam. Ông chậm rãi kể, không giấu đi sự mệt mỏi và nỗi sợ hãi. Ông kể về những đêm trực gác bên cảng Đà Nẵng, pháo sáng rạch ngang bầu trời, tiếng súng vang dội từ xa. Philavina lặng im, chăm chú lắng nghe. Cô không ngắt lời, chỉ thỉnh thoảng gật đầu, để ông biết rằng nỗi lòng của mình đã có người chia sẻ. Gary chưa từng nghĩ sẽ tâm sự nhiều như vậy. Nhưng ở nơi xa lạ này, bên một người con gái dịu dàng, ông cảm thấy bớt nặng nề. Những đêm sau đó, họ gặp nhau nhiều hơn. Khi thì cùng ăn tối, khi thì đi dạo bên bờ vịnh, nghe tiếng sóng vỗ bờ. Gary giữa sự mềm mại của Manila, như quên đi tiếng gầm rú của bom đạn đang chờ ông ở Việt Nam. Một lần, Philavina khẽ hỏi, anh có bao giờ nghĩ đến một cuộc sống khác, không có chiến tranh? Gary im lặng rất lâu. Cuối cùng, ông chỉ thở dài. Anh ước gì có thể ở lại đây, nhưng bổn phận không cho phép. Trong lòng Philavina, câu trả lời ấy vừa buồn vừa thương. Cô hiểu, chiến tranh là thứ cuốn phăng mọi ước mơ của những người đàn ông như Gary. Họ không thể chọn lựa, chỉ biết tiếp tục đi, cho đến khi may mắn hoặc định mệnh quyết định số phận. Những ngày ngắn ngủi bên nhau trôi qua nhanh. Đến lúc Gary phải quay về Việt Nam, cả hai im lặng đi dọc bờ biển, không ai nói nên lời. Biển Manila hôm ấy không còn ồn ào, chỉ rì rào như một khúc hát chia tay. Trước khi bước lên chuyến bay, Gary quay sang Philavina ánh mắt lưỡng lự, rồi nói khẽ, nếu còn sống, anh sẽ quay lại. Philavina cười, một nụ cười buồn bã. Cô biết, lời hứa ấy có thể chỉ là cách để làm dịu đi khoảnh khắc chia ly. Nhưng trong trái tim người con gái trẻ, những ngày ngắn ngủi ấy đã trở thành kỷ niệm không thể xóa nhòa. Gary rời Manila quay về Việt Nam, mang theo ký ức dịu dàng như một giấc mơ ngắn ngủi. Ông không hề hay biết rằng, sau lần gặp gỡ ấy, cuộc đời ông đã để lại một dấu ấn vĩnh viễn trên mảnh đất Philippines. Philavina mang trong mình một mầm sống mới, kết quả của cuộc tình thoáng qua. Và cũng từ khoảnh khắc ấy, hai số phận bắt đầu tách rời. Một người quay về với chiến tranh, với tiếng súng và khói lửa. Một người ở lại, nuôi giữ bí mật lớn nhất đời mình. Gary trở lại Đà Nẵng, nơi pháo kích vẫn dội xuống mỗi đêm. Ông tiếp tục những ca trực dài, không bao giờ nghĩ đến việc mình đã để lại một phần máu thịt nơi xứ sở khác. Còn Philavina, giữa lòng Manila, lặng lẽ bước vào hành trình làm mẹ đơn thân, nuôi dưỡng một cô bé mang dòng máu lai, cô bé mà sau này sẽ mang tên Olivia. Khoảnh khắc ấy, cả hai không hề biết rằng nửa thế kỷ sau, sự thật sẽ đưa họ và đứa trẻ ấy gặp lại nhau trong một cuộc đoàn tụ mà không ai có thể ngờ tới. Sau khi nghỉ phép ngắn ngủi ở Philippines, Gary trở lại chiến trường Việt Nam. Những ngày tháng kế tiếp là một chuỗi ác mộng. Cảng Đà Nẵng ngày nào cũng căng thẳng. Bom đạn, pháo kích từ xa, những đợt hành quân bất tận. Gary và đồng đội nhiều lần chứng kiến cảnh thương vong ngay trước mắt. Mỗi lần mất một người bạn, ông lại thấy trong lòng trống rỗng thêm một khoảng. Cuối năm 1967, Gary hoàn thành nhiệm vụ. Ông trở về Mỹ, mang theo những vết thương không nhìn thấy bằng mắt, những ký ức chằng chịt của một người lính đã đi qua chiến tranh. Gia đình, bạn bè chào đón ông bằng những tràng vỗ tay. Nhưng bên trong, Gary cảm thấy mình không còn là chàng trai 27 tuổi ngày nào. Ông già đi rất nhanh, tâm hồn nặng trĩu. Một năm sau, Gary cưới Carrie, một người phụ nữ hiền hậu, đồng cảm với ông. Họ định cư ở California, bắt đầu một cuộc sống bình lặng. Căn nhà nhỏ ở ngoại ô là nơi họ vun vén cho hạnh phúc mới.
Carrie mong có những đứa con, và Gary cũng khao khát một mái ấm đông đủ. Nhưng năm này qua năm khác, họ vẫn chỉ có 2 người. Những lần hy vọng rồi thất vọng lặp đi lặp lại khiến Gary bắt đầu tin rằng mình sẽ không bao giờ được làm cha. Ông giấu đi nỗi buồn, tìm niềm an ủi trong công việc và những buổi họp mặt cựu binh. Họ ngồi lại với nhau, những người từng sống sót từ Việt Nam, kể lại ký ức đã mờ dần trong khói thuốc. Có người cười, có người khóc, nhưng tất cả đều hiểu chiến tranh không bao giờ rời khỏi trái tim họ. Trong căn nhà của Gary, những huân chương lấp lánh treo trên tường như một minh chứng cho sự cống hiến. Nhưng với ông, đó cũng là lời nhắc nhở rằng mình đã sống sót, còn quá nhiều người khác thì không. Và càng nhìn những tấm huân chương, ông càng cảm thấy khoảng trống trong cuộc đời mình sâu hơn. Không có tiếng trẻ thơ, không có một bàn tay nhỏ bé gọi ông là cha. Gary từng viết trong một bức thư gửi cho bạn chiến hữu: chúng ta đã trở về, nhưng không thực sự trở lại. Tôi có một mái nhà, có một người vợ yêu thương, nhưng tôi vẫn thấy mình thiếu đi một thứ gì đó không thể gọi tên. Trong khi đó, cách ông nửa vòng trái đất, tại Philippines, Philavina lặng lẽ nuôi con gái, bé Olivia. Cô bé lớn lên với ánh mắt sáng, gương mặt lai mang nét phương Tây rõ rệt. Người mẹ không nói nhiều về cha của con, chỉ lặng lẽ làm việc, chăm sóc và dạy dỗ. Olivia từ nhỏ đã cảm nhận được khoảng trống ấy, nhưng cô vẫn lớn lên trong tình yêu thương giản dị của mẹ. Khi Olivia lên 6 tuổi, hai mẹ con rời Philippines sang Mỹ sinh sống. Một chương mới mở ra, nhưng bí mật về cha ruột của cô vẫn nằm im trong bóng tối. Gary thì không hề hay biết. Trong suốt nhiều thập kỷ, ông tin rằng mình không có con. Cuộc sống của ông trôi qua theo quỹ đạo đều đặn, sáng dậy đi làm, tối về ăn cơm cùng vợ, cuối tuần gặp bạn cựu binh. Carrie, người vợ đồng hành, nhiều lần buồn rầu vì không thể cho ông một gia đình trọn vẹn. Nhưng Gary luôn an ủi, chúng ta có nhau là đủ. Ông chưa bao giờ nhắc đến mối tình ngắn ngủi ở Manila, bởi với ông, đó chỉ là ký ức xa xôi trong một thời chiến hỗn loạn. Năm tháng chồng chất, mái tóc Gary bạc dần. Carrie và ông sống bình lặng không sóng gió, nhưng cũng không có tiếng cười trẻ thơ. Bạn bè đồng trang lứa nhiều người đã lên trước ông, bà, có cháu bồng bế. Gary chỉ mỉm cười, che giấu nỗi đau thầm lặng. Ông nghĩ, có lẽ số phận đã an bài. Đôi khi, trong những giấc mơ ngắn ngủi, Gary thấy mình quay lại Manila, thấy ánh mắt của Philavina trong đêm tiễn đưa, và rồi giật mình tỉnh dậy, căn phòng vẫn tối om, chỉ có tiếng đồng hồ tích tắc. Ông không biết rằng, ở đâu đó, một đứa trẻ mang dòng máu của mình đang trưởng thành, và rằng khoảng trống tưởng như bất biến trong đời ông, một ngày kia sẽ được lấp đầy bằng một sự thật khiến ông không thể tin vào chính mắt mình. Olivia sinh năm 1967 tại Philippines. Từ khi lọt lòng, cô bé đã khác biệt so với những đứa trẻ xung quanh. Làn da sáng, gương mặt lai, đôi mắt nâu sáng khiến nhiều người chú ý. Trong khu phố nhỏ nơi hai mẹ con sinh sống, có người thì trầm trồ, có người lại thì thầm sau lưng. Nhưng với Philavina, tất cả chỉ có một ý nghĩa duy nhất: con gái của bà là món quà, là tất cả sức mạnh để bà bước tiếp. Những năm tháng đầu đời của Olivia gắn liền với những buổi sáng mẹ gánh hàng ra chợ, những buổi tối trở về cùng mùi cơm đơn sơ. Cô bé lớn lên trong tình yêu thương của mẹ, nhưng luôn có một khoảng trống vô hình. Lúc nhìn bạn bè có cha đưa đón ở trường, Olivia thường lặng lẽ cúi đầu. Mỗi khi tò mò hỏi, mẹ cô chỉ mỉm cười, khẽ vuốt tóc con gái rồi nói: cha con là một người đàn ông tốt, nhưng số phận không để ông ấy ở bên ta. Năm Olivia 6 tuổi, mẹ quyết định đưa con sang Mỹ. Cuộc sống mới mở ra ở một đất nước xa lạ. Cô bé học cách làm quen với ngôn ngữ mới, văn hóa mới, và tin tưởng vào người đàn ông đang sống cùng hai mẹ con, người mà mẹ giới thiệu là cha. Những năm đầu, Olivia hồn nhiên chấp nhận điều đó. Gia đình 3 người tuy giản dị nhưng cũng đủ để cô thấy ấm áp. Thế nhưng, năm lên 10, trong một lần vô tình nghe lỏm cuộc trò chuyện của người lớn, Olivia phát hiện sự thật: người đàn ông mà bấy lâu nay cô gọi là cha thực chất chỉ là cha dượng. Tin ấy như một lưỡi dao cứa vào trái tim tuổi thơ. Cả thế giới của Olivia bỗng chao đảo. Cô bé cảm thấy hụt hẫng, như thể một phần căn cước của mình bị xóa bỏ. Tối hôm đó, Olivia khóc nức nở và hỏi mẹ: cha con thật sự là ai? Tại sao con không được biết? Philavina lặng người, đôi mắt bà ngân ngấn nước. Sau giây phút im lặng dài, bà chỉ ôm con gái vào lòng, khẽ thì thầm: con hãy tin rằng, ở đâu đó, cha con vẫn tồn tại. Nhưng mẹ không thể nói thêm được gì. Từ ngày ấy, trong tâm hồn Olivia hình thành một khoảng trống lớn.
Cô bắt đầu để ý đến nét khác biệt trên gương mặt mình so với bạn bè, so với cả người đàn ông trong nhà. Càng lớn, nỗi thắc mắc càng trở thành khao khát mãnh liệt. Trong những năm thiếu niên, Olivia mang nỗi mặc cảm thầm kín. Khi nhìn bạn bè tự hào khoe về cha mẹ, cô chỉ mỉm cười gượng gạo. Nhưng sâu thẳm bên trong, Olivia luôn tự hỏi, cha mình là ai? Ông có biết đến sự tồn tại của mình không? Ông có từng nghĩ đến đứa con gái nhỏ bé ở nơi xa xôi này? Thời gian trôi, Olivia trưởng thành, trở thành một người phụ nữ mạnh mẽ. Cô học tập, lập gia đình, sinh ra 3 người con trai. Cuộc sống bận rộn khiến cô có thể mỉm cười mỗi ngày. Nhưng khi đêm về, nỗi trống vắng về người cha chưa từng gặp vẫn âm ỉ. Có lần, Olivia chia sẻ với chồng, anh có biết, từ năm 10 tuổi em đã mang một mong ước. Em luôn muốn tìm cha, dù chỉ một lần trong đời được nhìn thấy ông ấy. Em không thể để cuộc đời mình khép lại trong khoảng trống này. Người chồng nắm lấy tay cô, gật đầu lặng lẽ. Ông hiểu, đây không chỉ là sự tò mò. Đó là một hành trình tâm linh, một tiếng gọi máu mủ không thể chối từ. Suốt nhiều năm, Olivia cố gắng tìm kiếm trong vô vọng. Thông tin bà mẹ để lại quá ít ỏi. Tất cả những gì Olivia biết chỉ là cha cô từng là một lính Mỹ, đến Philippines vào thời chiến. Thế thôi, không tên, không tuổi, không hình ảnh, như thể một chiếc kim rơi xuống biển. Nhưng trong lòng Olivia, một niềm tin chưa bao giờ tắt. Cô thường nói với chính mình, cha tôi ở đâu đó ngoài kia. Chỉ cần tôi không bỏ cuộc, một ngày nào đó, chúng tôi sẽ tìm thấy nhau. Và rồi, vào thập niên 2010, công nghệ DNA xuất hiện, mở ra một lối đi mới. Olivia biết đây có thể là cơ hội duy nhất để giải mã bí mật cả đời mình. Đầu thập niên 2010, Olivia bước sang tuổi 45. Cuộc sống của cô dường như đã ổn định, một mái ấm, 3 người con trai đang lớn dần, công việc đều đặn. Nhưng trong sâu thẳm tâm hồn, khoảng trống về người cha vẫn chưa bao giờ lấp đầy. Đôi khi, nhìn những đứa con của mình, Olivia lại chợt tự hỏi, chúng có thừa hưởng điều gì từ ông ngoại chưa từng gặp không? Liệu ông có bao giờ nghĩ đến chúng tôi? Một buổi tối, khi đọc báo mạng, Olivia tình cờ biết đến dịch vụ xét nghiệm DNA trực tuyến. Trang web quảng cáo rằng chỉ cần gửi mẫu nước bọt, kết quả có thể tiết lộ nguồn gốc tổ tiên, thậm chí tìm thấy những họ hàng thất lạc. Cô lặng người hồi lâu. Đây có thể là cơ hội duy nhất để phá vỡ bức tường bí ẩn bấy lâu. Năm 2014, Olivia quyết định gửi mẫu DNA của mình cho Ancestry.com. Những ngày chờ đợi kết quả, cô hồi hộp xen lẫn lo sợ. Nếu chẳng tìm thấy gì, có lẽ ước mơ tìm cha sẽ mãi mãi chỉ là giấc mơ dang dở. Nhưng nếu có manh mối, cuộc đời cô sẽ thay đổi. Và rồi, thông báo xuất hiện trong hộp thư điện tử. Hệ thống đã tìm thấy một số kết nối DNA với họ hàng xa. Trong danh sách ấy có một cái tên, Diana. Olivia lập tức liên hệ. Cuộc trò chuyện đầu tiên giữa họ diễn ra đầy bất ngờ. Diana kể rằng gia đình bà có một người anh họ tên là Gary Ban từng phục vụ trong Hải quân Mỹ và có thời gian đóng quân ở Việt Nam, rồi sau đó thường ghé qua Philippines. Olivia nghe đến đó, tim như ngừng đập. Manh mối quá khớp với mảnh ký ức mơ hồ mà mẹ cô từng nhắc. Diana còn gửi cho Olivia một bức ảnh của Gary thời trẻ. Khi nhìn thấy, Olivia choáng váng. Gương mặt ấy, đôi mắt ấy, giống hệt con trai út của cô, Ryan. Sự tương đồng rõ rệt đến mức khiến Olivia rơi nước mắt. Cô biết, đây không còn là sự trùng hợp. Đây chính là mảnh ghép mà cô tìm kiếm suốt hơn 30 năm qua. Trong nhật ký, Olivia viết, tôi run rẩy cầm bức ảnh, như thể nhìn thấy cha mình hiện ra từ quá khứ. Và kỳ lạ hơn, hình ảnh ấy lại phản chiếu trong chính gương mặt con trai tôi. Tôi tin chắc tôi đã đi đúng hướng. Không để thời gian trôi qua vô ích, Olivia thu hết can đảm, tìm cách liên hệ trực tiếp với Gary. Nhưng trước khi nhấc điện thoại, cô đã nhiều đêm thao thức. Liệu ông có từ chối? Liệu ông có phủ nhận? Hay tệ hơn, ông đã qua đời, và mọi nỗ lực chỉ để lại sự tiếc nuối. Tháng 10 năm 2017, Olivia cuối cùng cũng quay số. Chuông điện thoại vang lên từng hồi dài. Khi đầu dây bên kia bắt máy, giọng một người đàn ông già nua nhưng dứt khoát cất lên. Alo, tôi là Gary Ban. Olivia hít một hơi thật sâu, rồi run rẩy nói. Xin chào ông, tôi là Olivia. Tôi nghĩ rằng ông chính là cha ruột của tôi. Đầu dây im lặng. Olivia nghe rõ tiếng thở dài nặng nề. Bằng giọng khàn khàn, Gary đáp lại. Cô nói gì cơ? Tôi cả đời chưa từng có con.
Khoảnh khắc ấy, Olivia như rơi xuống vực thẳm. Nhưng cô nhanh chóng trấn tĩnh, kể lại về người mẹ, về Manila năm 1966, về những gì cô biết. Cô đề nghị, nếu ông sẵn lòng, xin hãy làm một xét nghiệm DNA. Đó là cách duy nhất để chứng minh. Gary ngồi bất động bên chiếc ghế cũ trong căn nhà ở California. Ông nhớ lại những mảnh ký ức xa xôi, những đêm Manila rực rỡ ánh đèn, gương mặt một cô gái trẻ mỉm cười trong bóng tối. Ký ức ấy, ông tưởng đã lãng quên, nay bất ngờ trở lại. Cuối cùng, sau nhiều ngày đấu tranh, Gary đồng ý. Mẫu DNA được gửi đi. Vài tuần sau, kết quả trở về, Gary Ban chính là cha ruột của Olivia. Cầm tờ giấy xác nhận trên tay, Olivia òa khóc. Bao nhiêu năm chờ đợi, bao nhiêu đêm tự hỏi, giờ đây đã có lời giải đáp. Còn Gary, ở tuổi 78, lần đầu tiên trong đời biết rằng mình có một đứa con gái và những đứa cháu. Từ khoảnh khắc ấy, cả hai bước vào một chương mới. Những cú điện thoại nối tiếp, những cuộc trò chuyện dài, như thể hai cha con đã quen biết nhau từ rất lâu. Và rồi, một quyết định được đưa ra, họ sẽ gặp nhau, bằng xương bằng thịt. Một cuộc đoàn tụ sau nửa thế kỷ chia lìa đang chờ phía trước. Vào tháng 11 năm 2017, sau bao nhiêu năm khát khao và tìm kiếm, Olivia bước xuống sân bay California. Trái tim cô đập dồn dập, đôi chân run run như không còn đủ sức. Trên tay, cô nắm chặt bức ảnh của Gary thời trẻ. Bức ảnh đã khiến cô khóc nấc khi lần đầu nhìn thấy sự giống nhau giữa cha mình và con trai út Ryan. Và hôm nay, sau 50 năm chờ đợi, cô sắp nhìn thấy ông bằng xương bằng thịt. Gary đứng bên ngoài khu vực đón khách. Người lính già mặc chiếc áo khoác màu xanh xám, đôi mắt nhìn chăm chú về phía dòng người đang bước ra. Trong lòng ông, cảm xúc lẫn lộn, hồi hộp, hoang mang, xen lẫn niềm vui khó gọi thành lời. 78 năm sống trên đời, ông chưa từng một lần nghĩ rằng có ngày sẽ đón con gái ruột của mình. Khoảnh khắc ấy, Olivia bước ra. Cô nhìn quanh, rồi ánh mắt dừng lại ở người đàn ông tóc bạc, dáng cao gầy, đôi mắt xanh nhạt đang chăm chú tìm kiếm. Chỉ trong tích tắc, cô biết đó chính là ông. Olivia tiến lại gần. Khi khoảng cách chỉ còn vài bước, hai cha con đứng khựng lại, nhìn nhau sững sờ. Không cần bất kỳ lời xác nhận nào nữa. Đôi mắt họ giống nhau đến lạ, cái nhìn vừa xa lạ vừa thân quen. Và rồi, như bị cuốn theo một sức mạnh vô hình, Olivia lao đến ôm chầm lấy cha. Gary nghẹn ngào, bàn tay run run ôm lấy vai con gái. Ông thì thầm, cha xin lỗi, cha không hề biết con tồn tại. Nếu cha biết, cha sẽ không bao giờ để con phải chờ đợi lâu đến thế. Olivia khóc nức nở, giọng đứt quãng. Con đã mơ về giây phút này từ khi mới 10 tuổi. Cuối cùng, giấc mơ đã thành sự thật. Sân bay ồn ào, người qua kẻ lại, nhưng trong khoảnh khắc ấy, chỉ còn hai cha con trong thế giới riêng. Nước mắt hòa lẫn với tiếng cười nghẹn, như thể nửa thế kỷ xa cách giờ được xóa nhòa trong một cái ôm. Những ngày sau đó, Gary và Olivia dành hàng giờ để trò chuyện. Họ kể về những gì đã bỏ lỡ, tuổi thơ của Olivia, những năm tháng Gary sống trong nỗi cô đơn, và cả những dấu mốc quan trọng của gia đình mà lẽ ra họ phải chia sẻ cùng nhau. Mỗi câu chuyện là một nhát cắt, nhưng cũng là sợi chỉ nối lại mối dây máu mủ bị đứt gãy. Olivia kể cho cha nghe về ba người con trai của mình. Cô không giấu được niềm tự hào khi nói rằng cả ba đều có duyên với quân ngũ. Con trai lớn từng phục vụ trong lục quân, con thứ hai trong tuần duyên, còn cậu út Ryan là học viên sĩ quan tại West Point. Gary lặng người. Như một định mệnh, dòng máu quân nhân trong ông đã tiếp nối qua những thế hệ mà ông chưa từng biết đến. Một buổi tối, hai cha con ngồi bên hiên nhà, nhìn hoàng hôn buông xuống. Olivia khẽ nói, cha, với nhiều người, việc có cha mẹ bên cạnh là điều hiển nhiên. Nhưng với con, nó là cả một hành trình. Con đã đi suốt mấy chục năm chỉ để tìm ra cha. Gary siết chặt bàn tay con gái, mắt ngân ngấn. Và cha đã đi suốt gần cả đời để tìm ra gia đình mà cha tưởng mình không bao giờ có. Đây thật sự là một phép màu. Những ngày ở California khép lại, nhưng tình cha con mới bắt đầu. Một tháng sau, Gary quyết định lên đường sang Florida để gặp ba đứa cháu và đứa chắt đầu tiên của mình. Ngày Gary hạ cánh xuống sân bay Tampa, Olivia cùng ba người con trai đã đứng chờ. Ryan, cậu con trai út, cầm trên tay tấm biển nhỏ viết vội Welcome, Grandpa. Khi Gary bước ra, ánh mắt ông rưng rưng. Người lính già vốn quen với sự cứng rắn, nay run rẩy như một đứa trẻ lần đầu biết đến tình thân. Khoảnh khắc Gary ôm lấy từng đứa cháu,
cả không gian như lắng lại. Ryan thì thầm. Cháu không bao giờ nghĩ mình sẽ biết ông ngoại là ai, vậy mà hôm nay, ông đang ở đây. Nước mắt Gary trào ra. Ông chưa từng được nghe một ai gọi mình là Grandpa. Từ người đàn ông tưởng cả đời vô sinh, ông bỗng trở thành ông ngoại của 3 chàng trai và ông cố của một đứa chắt nhỏ. Buổi tối Giáng sinh năm ấy, cả gia đình quây quần bên bàn ăn. Cây thông xanh rực rỡ đứng giữa phòng khách, những món quà nhỏ đặt dưới gốc. Gary ngồi giữa các cháu, nụ cười chưa từng xuất hiện trên gương mặt ông trong suốt nhiều thập kỷ. Olivia ngồi cạnh nhìn cha và các con, trái tim cô dâng trào một niềm hạnh phúc khó diễn tả. 3 chàng trai lần lượt kể cho ông nghe về cuộc đời mình. Người con cả từng phục vụ trong lục quân, người con thứ hai gắn bó với lực lượng tuần duyên, còn Ryan, cậu út, đang học tại Học viện Quân sự West Point. Khi nghe đến đó, Gary bật cười, giọng khàn đặc. Hóa ra dòng máu binh nghiệp vẫn chảy trong gia đình này. Cha đã từng là lính, và giờ các cháu cũng vậy. Thật kỳ diệu. Câu chuyện tiếp tục đến tận đêm khuya. Những kỷ niệm, những thiếu vắng, những câu hỏi cũ giờ được thay thế bằng tiếng cười. Gary lắng nghe từng lời, ánh mắt lấp lánh niềm vui. Mỗi lần nhìn sang, Olivia lại thấy cha mình như trẻ lại, như được sống thêm một cuộc đời mới. Một ngày sau, Gary còn được tham dự buổi lễ đặc biệt của Ryan. Tại West Point, chính ông là người gắn chiếc huy hiệu đầu tiên lên ngực cháu trai. Khoảnh khắc ấy thiêng liêng đến mức Gary gần như bật khóc. Ông thì thầm, đây là món quà lớn nhất Chúa ban cho cha. Giáng sinh năm đó trở thành dấu mốc không thể nào quên. Đối với Olivia, đó là món quà tuyệt vời nhất mà cô từng nhận được. Tìm lại cha, để các con cô có ông ngoại, để gia đình trở nên trọn vẹn. Còn với Gary, đó là sự hồi sinh. Từ một cựu binh già sống trong lặng lẽ, ông trở thành trung tâm của một gia đình đông đủ. Trước ánh nến lung linh, Gary mỉm cười, đôi mắt nhìn lên bầu trời đêm. Ông thì thầm như nói với chính mình, tôi đã đi từ con số 0 để có cả một đại gia đình. Đây chính là phép màu của cuộc đời. Giáng sinh năm 2017, với họ, không chỉ là một ngày lễ. Đó là ngày số phận viết lại định nghĩa của tình thân, của tình yêu máu mủ, thứ sức mạnh vượt lên trên cả thời gian và chiến tranh. Những ngày tháng sau cuộc đoàn tụ, Gary bàn sống trong một trạng thái mà ông chưa từng trải qua, bình yên và hạnh phúc trọn vẹn. Từ một người lính già cô độc, ông này có con gái, có những đứa cháu, thậm chí có cả chắt để bế bồng. Căn nhà vốn im lìm năm nào, giờ đây rộn rã tiếng cười. Mỗi khi nhìn Olivia, Gary không giấu được nỗi xúc động. Ông thường lặp lại câu nói, cha đã bỏ lỡ tuổi thơ của con, nhưng Chúa đã cho cha cơ hội để bù đắp phần còn lại, và cha sẽ trân trọng từng giây phút. Olivia cũng vậy. Sau hơn 40 năm đi tìm cha, cuối cùng cô đã tìm thấy một nửa máu thịt của mình. Cô hiểu rằng không phải ai cũng có thể trải qua hành trình dài dằng dặc ấy và chạm đến cái kết viên mãn. Với cô, đây là phép màu, một món quà thiêng liêng mà cuộc đời ban tặng. Câu chuyện đoàn tụ này không chỉ mang đến niềm xúc động nghẹn ngào, mà còn nhắc nhở chúng ta rằng gia đình và tình thân chính là phép màu lớn nhất của cuộc đời. Dù trải qua bao mất mát, chiến tranh hay xa cách, hạnh phúc viên mãn vẫn có thể đến khi tình yêu thương được tìm thấy. Giá trị của con người không nằm ở quyền lực hay chiến thắng, mà ở sự gắn kết, lòng nhân ái và mái ấm trọn vẹn. Hành trình của Gary và Olivia khép lại, đó là bài học về niềm tin, về sự kiên trì không bỏ cuộc và về giá trị thiêng liêng của gia đình. Với những ai đang còn cha mẹ, hãy trân trọng từng phút giây được ở bên. Với những ai vẫn đi tìm người thân thất lạc, câu chuyện này chính là nguồn động lực rằng điều kỳ diệu vẫn luôn có thể xảy ra. Trên bầu trời đêm, Gary từng ngước mắt nhìn lên, mỉm cười thì thầm. Tôi đã đi gần trọn một đời để hiểu ra, gia đình mới là phép màu lớn nhất. Và đó chính là hồi kết, một hồi kết không chỉ dành cho riêng họ, mà còn để lại niềm tin và hy vọng cho tất cả chúng ta.